Phiền ai đó ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt tự tình lúc không giờ. Một bức tranh đẹp đôi khi chỉ cần một tác giả, nhưng bức tranh tình yêu không thể đẹp nếu như chỉ vẽ bởi một người. Trời ơi, có dễ thương chưa? Em khen chị hả? Không, em khen cái hình em với lại bạn thân của em đó. Chị có thể với tay lấy giùm em cái hình của em với bạn thân của em được không? Tay luôn hả? Đúng rồi, Là bạn thân. bạn thân của Nà em á. ní. Thiệt, nè thấy Thiệt. không? Ôm nhau cứ ngắt như vậy nè, hai đứa cùng cười nè, cùng nhìn qua nhìn lại nè. Cái này là bạn thành thân thì dễ chịu hơn chứ sao là bạn thân được Trinh. Bây giờ em thấy nếu mà lọc lại danh sách của em á, chỉ có bạn tốt nè, bạn đọc sách nè, bạn nói chuyện về cây cỏ nè, bạn đi event nè. Nhưng mà chỉ có bạn này là có thể là mình thủ thỉ mỗi tối được, hay là mình có cái chuyện gì thầm kín mình cũng nói hết được. Vậy đây là bạn thân của em đúng không? Em chỉ có một bạn này là Không. bạn thân thôi. Về hành vi thì nó đúng, về hành vi thì đúng là người ta sẽ nói là bạn thân thì sẽ cùng nhau làm những cái chuyện mà em vừa mới liệt kê, cùng khóc, cùng cười, cùng nói những câu chuyện mà một cái người khác không thể nói được. Với đứa này mình nói mình không sợ nó phán xét, mình nói đã nư luôn. Nhưng mà đôi khi trong một cái mối quan hệ khác á, người ta cũng có thể làm được cái điều đó. Là cái mối quan hệ với một cái người bạn mà không phải Nhưng bạn bạn thân này mà cho là em bạn mượn đời. tiền được. Bạn đời. Mấy bạn kia không có cho em mượn tiền. Chẳng qua là nó trùng khớp về hành vi thôi. Ồ vậy hả? Ừ. Ủa vậy? Tại vì cái động cơ gắn bó, tức là cái điều mà tôi muốn khi mà tôi thực hiện cái điều đó với cái người bạn thân hoặc là với bạn đời của tôi, có thể nó đều giống nhau, cùng ngồi nghe cổ khóc, cùng ngồi thấy cổ cười, cùng cho cổ mượn tiền, không phán xét gì những sai lầm rất là ngốc xích của cổ. Nhưng mà tôi làm điều đó để tôi vun vén cái gì thì bạn thân với bạn đời là hai kiểu khác nhau. Giờ xác định đi, đây là bạn đời hay bạn thân? Bạn đời. Đúng rồi. Mới đầu em tưởng là bạn thân bởi vì em chỉ chọn một người duy nhất làm bạn thân được thôi, chứ đâu phải là ai cũng Nói chọn nghe là nè. bạn thân được. Tính ra là em nhập hai cái mối quan hệ này lại thành một trục luôn ha. Ê, cũng được chứ hả chị? Thì được á, thì cũng được thôi. Thấy mặt chị ngượng không? Cũng được, có nghĩa là nói chung thì nó cũng có nguy cơ đó. Được là theo kiểu là được ăn cả ngã về không á em. Là theo kiểu là mình dồn hết vô trong đó và mình tin cả một cái người bạn thân, và mình tin rằng là không có ai phản bội mình thì coi như là được ăn cả, tức là được hết. Chị nói cũng đúng không? Nhưng mà mất là mất hết á. Lỡ em đặt niềm tin hết vô người bạn đời cũng là bạn thân này, Dạ. cái sau này bạn bỏ em một cái là em vừa mất bạn thân vừa mất bạn đời. Đúng rồi, trắng tay, người ta gọi là thất bát đó. Đã có lúc chị nghĩ là chị không có bạn thân. Trong một thời gian rất là dài, chị nhìn vào cái cách những cái người bạn khác xung quanh mình, họ nói về bạn thân của họ, cái cách mà họ thể hiện cái tình bạn đó, cái mình nhận ra là mình chưa bao giờ giống những bạn này. Vậy tức là mình không có bạn thân. Nhưng mà sau đó khi mà tự bản thân chị ra lại các mối quan hệ, tự mình đưa ra cho mình một cái định nghĩa mới, tự mình đặt ra cho mình một cái tiêu chuẩn khác, thì mình cảm thấy hài lòng vì mình có bạn thân. Thực ra thân hay sơ á, rồi thân hay không thân á, nó lại liên quan đến cái cảm nhận của từng người thôi. Và điều đó nếu như mà chúng ta cố ép mình để gọi một cái tình bạn nào đó là tình bạn thân và thể hiện cái sự thân đó theo như những người khác mà mình thấy, thì có thể chúng ta đang có một cái tình bạn rất là hời hợt, bởi vì nó chỉ là cái vỏ ở bên ngoài thôi. Nhưng biết đâu xung quanh bạn lại có những cái người bạn thân theo kiểu khác. Nó không có làm điều đó nhưng mà tuần nó qua nhà bạn, nó nấu cơm cho bạn 2 lần. Hoặc là lâu lâu thì bạn ấy đi đâu lâu lắm mới có cho bạn một cái món quà, nhưng mà cái món quà đó là luôn luôn để giải quyết một cái nhu cầu nào đó mà bạn đang rất là cần mà người bên kia người ta biết. Nhưng mà lâu lâu người ta mới xuất hiện. Nhưng mà đó là cái sự xuất hiện mà nó đến từ đúng những cái gì mà người ta theo dõi cuộc sống của mình. Thì lúc này có thể đó là bạn thân, nhưng mà vì bạn không tin rằng đó là thân. Vô nói chơi chung hay quá. tình bạn nó cũng rắc rối lắm.
Mà tóm lại thì may quá, sau khi mà tôi tính toán lại tôi có bạn thân. Nói như vậy thấy Dạ, tội cái ha. bạn mà gửi lá thư quá. Tại vì bạn cũng giống như chúng ta, cũng đều đặt rất là nhiều những lòng tin vào khái niệm một người bạn. Và đặc biệt là khi nâng cấp thành bạn thân thì nó trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Nên em kể chị nghe câu chuyện chi tiết nha. Chào chị, em mến chương trình đã lâu và nay có dịp viết đôi dòng tâm sự cho chương trình. Câu chuyện của em khá dài, kéo dài đến tận 9-10 năm. Chuyện bắt đầu ở cấp 3 khi tụi em yêu nhau, thời tuổi học trò ấp ủ vài dòng yêu thương trong thư. Tụi em cùng lớp nên dường như tìm hiểu nhau nhiều. Thời đó quen nhau, kỷ niệm đẹp, rồi những lời hứa hẹn 13 năm sau sẽ về chung nhà. Em quen được 2 năm rưỡi, bạn ấy bắt đầu chán và chia tay. Trong lúc sắp thi đại học em cũng khóc sướt mướt, gầy xuống 2-3 kg. Bạn cũng sợ em có chuyện nên động viên như lúc thời còn quen nhau. Em dần bình tĩnh nhưng không phải là người yêu nữa, chỉ là người hỗ trợ. Và rồi em đạt thủ khoa năm ấy của trường, đậu đại học tới 2 trường. Người hướng em chọn trường vẫn là bạn ý, cho em học bác sĩ. Chúng em duy trì mối quan hệ gọi là không tên suốt 4 năm. Chúng em vẫn thỉnh thoảng hẹn hò đều đặn 1-2 tháng một lần. Rồi bất chợt linh cảm mối quan hệ bạn ấy có với người khác. Em hỏi bạn ấy quen bạn X hả? Là người bạn thân suốt 6 năm của em. Anh ta không nói gì, nói là em gái hay nói chuyện thôi. Mọi người xung quanh nói với em về mối quan hệ giữa cô bạn thân và người yêu không tên của em, nhưng em không có tin. Mọi người xung quanh cứ nghĩ em đã kết thúc với người đó. Nhưng tụi em vẫn chưa có mối quan hệ mập mờ, bởi vì anh ta luôn nói hãy giấu mọi người xung quanh, vì anh ta không muốn người ta nghĩ mình còn qua lại. Em thường bảo sao không quay lại như lúc đầu đi. Ảnh bảo có ai mà yêu lại người cũ không. Nhưng anh ta vẫn ác với em lắm, vẫn cứ đều buổi hẹn hò, làm em hy vọng sau mỗi buổi hẹn tối nào em cũng khóc. Em mạnh mẽ ban ngày nhưng về đêm nước mắt cứ rơi. Đau lắm chị. Càng đau hơn khi biết ảnh quen với bạn thân mình. Em lại hạ mình tuyệt vọng van xin. Em xin anh quen ai cũng được, đừng có quen bạn em. Ảnh bảo tại sao tôi lại không được quen với một người xinh đẹp, chỉ vì bạn ấy là bạn của cô. Và từ đó em dứt ra rồi em dần quên. Khoảng 3 tháng sau tụi em gặp nhau trong bữa tiệc sinh nhật đứa bạn. Anh ta ôm em và nói hôm nay em đẹp quá. Trái tim em lại xốn sang rung động lần nữa, dù biết ảnh đang quen bạn kia. Nhưng em đã quyết, thôi người ta chọn bạn thân mình rồi thì mình vi phạm nguyên tắc yêu của chính mình nên phải dừng lại thôi. Bây giờ em ổn rồi, em tìm được một người mới, người rất là tốt. Nên sau 2-3 năm không đi họp lớp thì em đi lại. Em không còn yêu anh ta, nhưng khi gặp hai người họ, trái tim em lại đau lần nữa. Em cố tỏ ra bình thường, không nói chuyện với cả hai luôn. Em không biết làm có đúng không. Em về nhà nhắn tin thẳng cho bạn kia, tao cảm thấy ngại trước mặt hai tụi bay, không biết mày có ngại với tao không. Khi chúng ta ngồi sát, tụi bay ôm ấp như vậy. Bạn nữ trả lời lại, tao không hiểu tại sao mày phải ngại. Tao chả ngại gì cả. Thật ra em không còn yêu thương nhưng em rất hận chị ạ. Em từ một cô bé kiêu kỳ lại bị vùi xuống một vũng lầy. Em mất cả hai người bạn em rất yêu quý đến bây giờ. Đám cưới họ mời em nên như thế nào? Câu chuyện khá dài mà kể ra thì không thể ngắn hơn được. Cảm ơn chị và chương trình. Cái này giống như là tình yêu không có lỗi, lỗi ở con bạn thân. Không biết chị làm sao chứ em vẫn chưa đủ để ghét cô bạn thân đó. Chị là không hề có một cái ghét nào dành cho cái cô bạn thân được nhắc đến. Dạ. Cũng thoáng qua thôi trong cái bức thư vừa rồi, nhưng mà nó là căn nguyên của nỗi đau. Em đã soạn sửa tâm thế là cô này sẽ rất là xấu tính ấy. Nhưng mà sao em Không. dần nhận ra là sự chấp niệm đúng không? Đúng rồi. Và chị cảm thấy giận cái bạn gái gửi thư về cho chúng ta nhiều hơn là thương. Bởi vì thực ra cái anh chàng trong cái câu chuyện này, ảnh đào hoa và ảnh lăng nhăng thôi. Nhưng tính cho cùng á, ảnh có fair play đó, ảnh chơi cũng đẹp đó. Đúng không? Anh đã có những cái thông tin rất là rõ ràng với cô bạn gái gửi thư về cho chúng ta là thôi tụi mình đừng công khai mối quan hệ này. Sau khi quay lại một lần họ cũng đâu có tuyên ngôn về mối quan hệ của họ. Vậy thì tính ra anh này ảnh vẫn còn đẹp chán, ảnh vẫn còn chút đỉnh quân tử, cũng còn chính trực đúng không chị? Có đúng. sao nói vậy người ơi thôi. Đúng rồi, có điều là cô không phân định được rằng là cái đó chỉ là cái mong cầu của mình thôi. Còn về bản chất thực tế cái mối quan hệ của mình với cái người con trai đó, nó không còn là tình yêu lâu rồi. Tại vì tình yêu nó phải là cái câu chuyện mà cả hai bên đồng thuận. Cô này thì vì không thể bước qua được nỗi đau cho nên chấp nhận gọi một cái tên mới cho một cái quan hệ tình cảm mà cô không có buông ra được. Kiểu như là tạm đặt tên để né tránh đi cái việc phải chia tay. Dạ. Chứ còn về anh kia thì anh cũng đã rất là rõ ràng với chúng ta rồi.
Và Ai là cũng đi đâu, quay lại với người cũ đúng chứ. rồi, và người ta đã nói rất là rõ, có nó đau thì nó đau thiệt. Nhưng mà chúng ta lý giải một tí đi là vì sao cái nỗi đau đó mãi mà nó không có nguôi ngoai. Em có còn nhớ cái hiện tượng cộng hưởng ở trong vật lý không? Khi mà người ta mất từng mối tình đó mà không có liên quan với nhau á, thì tính ra là người ta chỉ mất đúng một đối tượng thôi. Nhưng mà khi người ta mất cả hai cùng một lúc thì trong vật lý nó có một cái hiện tượng là cộng hưởng, không có nghĩa là cộng hai cái đứa này lại là xong, mà ở đây là nó mở rộng cái biên độ nỗi đau ra. Khi mà có sự cộng hưởng diễn ra thì cái biên độ dao động nó sẽ phá vỡ cái biên độ cũ. Và chính cái việc mà cô này cổ cùng một lúc mất đi hai loại tình cảm như vậy, hai cái đối tượng mà mình luôn là kỳ vọng ở họ, một cái là tình yêu, một cái là tình bạn lâu năm, cổ chịu không nổi. Bởi vì cái sự mất mát nó mang tính đồng bộ đó, nó làm cho con người ta cùng một lúc cái giới hạn chịu đựng nó khó chấp nhận. Và cái cô bạn thân đương nhiên là không có lỗi, tại vì chúng ta chỉ có thể nói về lỗi của cổ khi hai trường hợp nha. Bây giờ có hai trường hợp. Thực ra thứ nhất chị cũng bắt đầu đặt một dấu chấm hỏi là hai cô bạn gái này đã thân với nhau chưa? Một câu hỏi cái em cũng rất suy nghĩ đó. Họ thân với nhau chưa mà trong suốt 4 năm khi mà cô bạn của mình cùng với bạn trai cũ của cổ vẫn duy trì một cái mối quan hệ, mặc dù là họ không công khai. Thì nếu như cái cô kia cổ là bạn thân thật sự, cổ phải biết cái diễn biến này chứ. Còn nếu như mà cổ không biết cái diễn biến này thì thực ra cổ không phải là bạn thân. Lâu lâu cập nhật. Đúng rồi, Dạ. mà cổ không phải là bạn thân thì thực ra lại một lần nữa chúng ta lại quay trở về khẳng định nữ chính của chúng ta là một cái người đã tự đa tình, tự hình dung, tự làm cho bản thân mình ở trong một mối quan hệ mà mình gọi tên nó, chứ người bên kia chưa chắc người ta đã đồng thuận. Tức là cô bạn thân bên kia chưa chắc cổ đã coi mình là bạn thân của cô này. Nghe đau chị nhỉ? Đúng rồi. Thêm một cái biên độ nữa được Nhưng mở mà rộng. rõ ràng nó là như vậy. Còn nếu như trong trường hợp mà cô này cổ là bạn thân luôn á thì bây Dạ. giờ mình mới bắt đầu trách cổ được. Trời ơi, đã biết bạn mình nó như vậy rồi mà mình còn quen cái anh này làm chi để giày vò nỗi đau của bạn mình. Dạ. Họ đã thân nhau chưa để rồi chúng ta tự gọi đó là một cái quan hệ bạn thân, để cuối cùng chúng ta gia tăng cái nỗi đau của mình lên, mà mình đau có mình biết à. Chưa chắc người khác đã biết. Chị đàn ông thì hay có cái quan điểm là con thầy vợ bạn gái cơ quan là không được đụng tới. Ở đây á mình Đúng có rồi. áp dụng cho phụ nữ không? Thực ra nó cũng cùng một cái cơ chế này đó. Tại vì mất là mất trắng. Mất là mất trắng. Cái cuộc đầu tư này nó không khôn ngoan tí nào, kiểu như là trứng bỏ chung trong một cái rổ. Dân kinh doanh rất kỹ chuyện này. Nguyên tắc đầu tư là trứng không được bỏ chung vào cái rổ. Thì bây giờ con thầy vợ bạn gái cơ quan mà bây giờ quen với cưới thì em thấy mệt không? Ví dụ như là xảy ra một cái mâu thuẫn, một cái xung đột nào đó, bây giờ nó là con thầy đó, bây giờ xô lệch với vợ mình, nhưng mà bởi vì vợ mình đó là con thầy cho nên cùng lúc mất luôn ông ba vợ, mất luôn ông thầy. Mà em cũng xí không xí nói là được nữa. là em sẽ đứng ở trên góc độ của một người bạn thân để mà cố gắng bên cái cô bạn thân đó nha. Thí dụ chị với em cùng thích một người đi mà chị thích trước đi, cái ngày nào chị gặp em á thì chị cũng nhắc cái tên đó, thậm chí chị còn hào phóng kể luôn cho em về cái ngoại hình, về cái điểm đặc biệt, về sắc vóc, kể về những cái điểm đáng yêu trong thói quen, kể về những cái sự tình tự, kể về gia đình của ảnh và những điểm mạnh nhất của ảnh cho em. Và ngày nào cũng lặp đi lặp lại, và hãy miêu tả giống như là một cái sứ thần về tình yêu rất là quan trọng. Bạn này đã cài cảm một cái hình ảnh rất là thân quen vô trong lòng em, khiến cho em thương mến trước khi cả em gặp người đó luôn. Chị có nghĩ điều đó là thật không? Như vậy thì đây là một cuộc chơi. Vốn bạn tới đâu, nếu như bạn cho rằng là không, em đủ sức giữ người yêu của em và em tin cái tình cảm anh ấy dành cho mình, và đặc biệt một điều là em vẫn tin vào cái sự khác biệt của em với cô bạn thân của mình. Cái chất keo gắn kết em với người yêu của em chính là cái sự khác biệt đó, thì em cứ thoải mái chia sẻ với bạn thân. Nhưng mà em phải lường được những nguy cơ. Thực ra mọi diễn biến nó đều có quy luật mà. Cái lỗi nằm ở chỗ là bạn đã không tỉnh táo trước quy luật thôi. Không cần là một cô bạn thân, là một cô bạn ít thân, chỉ cần hội chị em bạn gái bình thường thôi. Mà khi chúng ta mô tả về người yêu của mình một cách quá đẹp, quá hoàn mỹ, thì làm sao mà không gợi lên được trong lòng của mấy cổ một cái gọi là một cái ý chí, một cái tâm cơ, một cái ao ước để những cái bạn nào mà cái tính hiếu chiến nó có đó, thì rõ ràng là đây là những cái trường hợp rất là kích thích. Vậy thì bây giờ bạn phải lường trước được nguy cơ để bạn bảo vệ cái mối quan hệ của mình. Thực ra một cái mối quan hệ vững chắc nó đâu có tự nhiên mà vững chắc, nhưng nó cũng phải đi qua giông gió. Như vậy thì ngay từ lúc mà cái mối quan hệ đó nó mới ươm mầm thôi, cái cây nó chưa có bén rễ mà bạn đã cho mưa dập gió vùi nhiều quá, thì bây giờ nó bật gốc là chuyện bình thường. Dạ, còn có một trường hợp ngược lại nha. Thí dụ em với chị là bạn thân với nhau,
thì cái bạn đó cũng là cái bạn mà chị rất là thích. Tất nhiên chị bla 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 chị kể về em, nó không phải là gu của tôi, đó là người yêu của bạn thôi. Nhưng tôi không tin, chứ đời làm gì có một cái người mà tự nấu đồ ăn đem đến cơ quan cho người yêu. Tôi không tin. Làm gì cuộc sống này có cái người có thể đội mưa đứng đợi bạn 3 tiếng đồng hồ chờ bạn tan làm đi về. Tôi sẽ chứng minh cho bạn biết là cái bạn này không tốt như bạn nghĩ đâu. Vậy thì em sẽ tạo một cái nick ảo ví dụ đi. Sau đó em tán tỉnh rồi cái em phát hiện đúng rồi, cái thứ tôi tìm chính xác, chàng trai này xấu tính hơn mình nghĩ rất là nhiều. Và trong trường hợp đó chị có đi báo cáo về những cái nghiên cứu của chị cho người bạn chị biết không? Nó được gọi là tình người á. Quan trọng hơn cả tình bạn nữa, nó là tình người. Khi mình thấy một cái người mà họ đang dần dần đi vào hang cọp, thì chí ít là cái sự tối thiểu nhất đó là mình cũng nên bảo vệ đồng loại của mình mà. Nhưng mà có điều là vậy nè, chúng ta chỉ có thể bảo vệ được những cái đứa mà nó muốn quay đầu thôi. Hoặc là em cũng chỉ có thể bảo vệ được những đứa nó không lắng nghe em nói thôi. Đây là lý do mà tại sao chúng ta hay có những cái sự đổ vỡ, đó là trời ơi anh cũng quăng chài thả lưới rồi rải thính rồi lưa hết á. Xong rồi nói là mày muốn giật bồ tao mày mới làm cái ảo đó đúng không? Giật không được nữa không? Như vậy thì bây giờ cái việc mà mình thông tin ngược lại cho bạn mình nó cũng phải rất là rón rén. Mình phải quan sát cái thái độ tiếp nhận của cái đứa bạn thân. Là nó có nghe mình nói không? Nó có thực sự muốn đón nhận không? Còn nếu như mà mọi người nói nhưng mà bây giờ nó không đón nhận nhưng mà nó vẫn là bạn thân thì sao? Thì bây giờ mình phải bảo vệ vòng ngoài thôi. Thì lúc này cái gọi là cái độ sát thương mà bạn mình phải nhận trong mối quan hệ này nè, thì bạn đó phải tự đón lấy. Đó là cái giá phải trả khi mà mình yêu quá mù quáng, mình không lắng nghe những người xung quanh. Từ ngày xưa người ta đã nói với mình rồi, danh chính thì ngôn thuận. Cái câu danh chính ngôn thuận ở đây nó không chỉ đơn giản là bạn phải gọi bạn là ai để bạn được nói cái gì đâu. Mà danh chính ngôn thuận ở đây đó là bạn phải xác định được cái vị thế của mình và vị thế của mọi mối quan hệ. Chúng ta có rất nhiều bạn nhưng mà không phải đứa bạn nào nó gọi mình nửa đêm mình cũng băng mưa gió tới rồi dai tao nè mày dựa đi. Và việc của chúng ta là để cuộc sống này bớt đau á, là thực ra mình phải chủ động làm chuyện đó trước. Ngay khi mà người ta chưa phiền đến mình thì mình đã phải tự tiên liệu trong lòng mình là trên đời này ai là người có thể phiền được đến mình. Mình muốn chia sẻ thì rất tốt thôi và nên chia sẻ, nhưng mà chúng ta cũng phải tự trả lời là cái khả năng chia sẻ của mình cho từng mối quan hệ là tới đâu. Để làm chi? Để nếu như mà bạn bị lật kèo á, bạn không có trách mình và bạn cũng không trách người. Tại vì mình đã hiểu tại sao mình làm như vậy. Thực ra trong trường hợp này, thứ nhất đó là cái khả năng chịu đựng nỗi đau của bạn ấy, mình phải rất là chia sẻ là nó không có cao. Chính vì nó không có cao cho nên là bạn đó ôm những cái chấp niệm đó quá lâu mà không có buông được. Và cái thứ hai đó là bạn ấy cũng là một cái người khá cực đoan. Cái sự cực đoan của bạn ấy thể hiện ở chỗ đó là bạn tự định chuẩn cái mối quan hệ của mình để rồi cho rằng nó đã là như vậy. Nhưng thực ra một mối quan hệ nó là cái gì á? Nó phải đòi hỏi sự tuyên ngôn từ hai phía. Chị có thể đi rêu rao với mọi người là trời ơi, 1 năm tôi gặp Liêu Hà Trinh á hả, là đến phải hơn 10 lần. Mà bây giờ người thân tôi 1 năm tôi gặp có 2 lần, rồi tính ra Liêu Hà Trinh là còn hơn người thân của tôi luôn á. Và thân lắm. Thì khi mà em nghe một ai đó nói điều đó em cũng cảm thấy bất ngờ, chứ em nói ủa thực ra mình cũng chưa có để dành sẵn một cái chỗ như vậy cho cái người chị này. Và chúng ta trở nên lúng túng. Và lúc này thực ra em đâu có sai. Em đâu có sai khi mà em lỡ hời hợt, hoặc là em không có những cái cập nhật về tình hình của chị. Nhưng mà với chị thì vì chị nghĩ rằng là như vậy là thân lắm rồi, và chị bắt đầu trách cứ em. Chị có thể trách cứ từ làng trên xóm dưới là trời cái cô gái đó cổ bạc bẽo, cổ bội nghĩa, cổ lạnh nhạt, cổ chơi không có được. Nhưng mà thực ra chúng ta chưa xác lập với nhau chuyện có chơi với nhau hay không nữa kìa. Thông qua đấy thì không phải là tình yêu không có lỗi ở bạn thân nữa. Chủ đề ngày hôm nay chắc là thiên về việc mà tuyên ngôn, ngay cả trong tình bạn cả tình yêu luôn. Giống như cách mà em đã hỏi chị rằng đây có phải là người bạn thân của em không, bây giờ thì em hiểu rồi. Bạn đời là bạn đời, bạn thân là bạn thân. Chấp niệm vào thì mất công mất cả bạn đời lẫn bạn thân, một ngày đó mình không biết nữa thì biên độ nỗi đau nó lại càng tăng cao. Đúng là khi mà chúng ta cùng với bạn ấy đối diện với nỗi đau của bạn, chúng ta khơi khẩy lên tất cả những cái vết thương đó để mình tìm một cái loại thuốc sát trùng nó thực sự đúng để bạn đau đó. Tại vì thuốc sát trùng thì nó đau lắm, nhưng mà ráng chịu đau đi thì vết thương nó mới lành. Sự việc thì có thể là bạn sẽ ngộ ra nhiều cái nó hơi hụt hẫng, nhưng mà câu chuyện quan trọng nhất nó nằm ở đây nè. Đó là dù đau thế nào đi chăng nữa, dù ra làm sao đi chăng nữa, bạn đã phải hiểu rằng đây là chuyện đã qua. Chuyện này qua rồi. Chuyện này là chuyện đã xong rồi. Bạn đã giải quyết xong nó rồi đó. Bạn đã rời khỏi cái mối quan hệ đó. Họ cũng đã đến với nhau, họ cũng đã chuẩn bị cưới nhau. Vậy thì bây giờ người ta đang bận bịu sống cho cuộc đời của người ta rồi, thì mắc cái gì mà mình không quay trở lại mình sống cuộc đời của mình đi. Mình cũng nghĩ đây là sự an bài tốt nhất dành cho bạn, để bạn có thể thở phào, nhẹ nhõm, trút hết những cái bực dọc trong lòng mình.
Họ thì đang hạnh phúc, còn mình thì ôm bực ở đây, họ cũng không biết nữa. Mình lại mọc mụn, mắt thâm, tức giận, tóc rụng. Như vậy cũng không hay. Ngồi viết thư này chắc cũng nửa đêm nè, thức khuya cũng không tốt lắm rồi Dạ. em gái. Cũng với chia sẻ của chị Tô Nha, mong rằng bạn sẽ thấy đỡ hơn rất là nhiều. Cảm ơn bạn đã viết thư về cho chương trình. Bây giờ em có món quà dành riêng cho chị nè. Wow. Chị hay tặng em đôi bông Dạ nha. đúng rồi. Tại vì chị đi đâu chị có cái đôi bông á thì chị cũng tặng cho em. Và em rất là cố gắng không đặt tên một mối quan hệ nào. Nhưng mà em muốn chị biết là em rất là yêu quý chị. Hy vọng là cái món quà này nó cũng bling bling giống chị vậy đó. Nó lấp lánh và nó rất là đáng yêu, nó rất là thơm và nó luôn luôn lan tỏa những cái năng lượng tích cực. Ôi, địa danh nào vậy chị? Dubai Dubai và and Dubai. Dubai. Yes, okay. một Rất bộ là luxury. vương giả nha quý vị, rất là vương Dạ. giả. Rồi, chị cũng hy vọng là cô gái chủ nhân của bức thư ngày hôm nay đã gửi về cho chúng ta cũng sẽ có một tương lai lấp lánh như vậy đó. Cũng sẽ có một cái tương lai mà ở đó bạn sẽ trở thành phiên bản tốt nhất của chính bạn. Người ta bận lắm, người ta đang chuẩn bị lo hạnh phúc riêng của người ta rồi. Vậy thì hạnh phúc riêng của mình thì mình cũng nên bận bịu với nó đi nha. Thôi bây giờ không có gì bận bịu, mình tự làm ra những Cho chuyện nó bận bịu đi. Hai chị Rồi. em mình kêu Trọng Lê vô làm bài hát chơi. Dạ. Con đường xưa em đi vang lên mái tóc thề, ngõ hồn dâng tái tê. Anh làm thơ vô quy, khách qua đường lắng nghe chuyện tình ta đã ghi. Nhưng mùa trăng vô quê vì mưa gió không về, chiến trường anh bước đi. Có nàng hoen đôi mi ngóng theo đường vắng hoe, hỏi còn ai cô chi. Em ơi nhìn gió lên khơi, lòng có trông vời một người xa cuối trời. Nơi đây phiêng gác canh dài, ấp đôi lời mình còn nhớ thương hoài. Em ơi màu áo phong sương, mình ước huy hoàng được bàn tay chính nàng. Dần hoa dần hết ân tình, tình đến bao giờ hỏi đường xưa mà nhớ con đường xưa em đi. Thời gian có quên gì đã mòn kia vẫn ghi một đêm trăng thanh, quãng bên đường vắng tanh chỉ còn em với anh. Ai cũng được, đừng là cô ấy có được không? Ai em cũng bằng lòng, không phải bạn thân em là được. Có rất nhiều giới hạn ta cần vượt, nhưng không phải lần này và không phải cô ta. Mất một tình yêu nỗi buồn đã bê tha, mất thêm bạn lại đau thêm chí mạng. Ai thành quá khứ rồi đều là người không đáng, còn người ở cạnh người là người khiến anh cười. Em không chấp nhận cô ta hưởng vui tươi, còn thất bại gửi em người ở lại. Anh yêu ai kệ anh, em sẽ không trốn chạy, nhưng cô ta là bạn thân nhất của em. Những mùa trăng vô quê vì mưa gió không về, chiến trường anh bước đi. Có nàng hoen đôi mi ngóng theo đường vắng hoe, hỏi còn ai cô chi. Em ơi nhìn gió lên khơi, lòng có trông vời một người xa cuối trời. Nơi đây phiêng gác canh dài, ấp đôi lời mình còn nhớ thương hoài.
sương, mình ước huy hoàng được bàn tay chính nàng. Dần hoa dần hết ân tình, tình đến bao giờ? Hỏi đường xưa mà nhớ con đường xưa em đi. Thời gian có quên gì, đã mòn kia vẫn ghi. Ghi một đêm trăng thanh, quãng bên đường vắng tanh, chỉ còn em với anh. Ghi một đêm trăng thanh, quãng bên đường vắng tanh, chỉ còn